Mấy bà nào mà kêu tôi review mấy cái món đồ dễ thương đâu rồi? Vô đây, vô đây. Shop này được cái là đầu tư cái phần bao bì đóng gói kỹ nha. Đây là một chiếc ốp lưng AirPods siêu xinh luôn. Trời ơi, còn được tặng sticker nữa nè. Còn có thêm 2 cái tấm này nữa. Tôi nghĩ là cái miếng mà để đánh dấu trang sách đó mọi người. Mà ta nói ốp lưng AirPods thì nó cũng giống như là ốp lưng điện thoại vậy đó. Nếu mà đã lỡ đam mê rồi thì phải đam mê hết mình đúng không? Mà nói chứ cái ốp này ăn tiền ở chỗ là cái dây ngọc trai này nè. Rất là bánh bèo cute for my wear. Chỉ có một cái là gắn vô thì dễ, mà lấy ra thì hơi khó một xíu nha. Tiếp theo sẽ là cái bé thảm da hình con gấu love you. Nhìn cái mặt nó thấy cưng mà tôi muốn nhéo một cái dễ sợ. Cái này là chất liệu da cao cấp nha. Độ dày thì vừa phải nên tôi thấy là không có bị cộp vướng gì hết trơn á. Mấy bà có thể dùng để trải trên bàn học nè, rồi thay thế cái miếng lót chuột luôn. Cái màu mực in rất là rõ nét nha, với lại quan trọng là chống bụi chống nước nữa nè.